là một em búp bê và những dụng cụ nhà bếp xinh xắn dễ thương. Mình chơi búp bê thì mình phải làm cái búp bê đẹp hơn nha các bạn. Búp bê 20k nên những em búp bê này không có được đẹp lắm. Tóc, quần áo chỉ đơn giản, có một màu thôi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng Bảo Ly là trang điểm, trang trí lại những bộ quần áo này cho búp bê để trông búp bê đẹp hơn nha. Mình chơi búp bê là mình phải làm cái búp bê càng ngày càng đẹp, càng lộng lẫy. Như vậy mới gọi là chơi búp bê nha các bạn. Nào, chúng ta cùng bắt đầu làm thôi. Chúng ta sẽ chọn một em da đen và một em da trắng.
Các búp bê sau khi đã được trang trí, các bạn thấy khác hẳn không đúng nào? Đẹp hơn. Đó, các búp bê của chúng ta đẹp hơn.